không cho mình ở đây, hóa ra bác ấy không tốt. Cháu cứ đưa con lên nhà cháu cứ ở cũng đúng thôi, nhưng mà mẹ cũng thấy ngại con ạ. Con trai bác ấy giải quyết cho cái Nhung, tố cái Nhung xong thì thấy về. Bác gái cũng nói thế thì con cũng yên tâm được phần nào rồi mẹ. Có vai ngủ được không? Hơi trầm trọng một tí nhưng mà được cái cơ bắp nó ngủ được anh ạ. Hôm nay tối qua mưa báo, em không ngờ là tối qua mưa to như thế. Sáng ra nó tạnh theo. Hôm nay anh có phải đi làm không? Thì sáng nay không đi làm rồi. Thế thì em kiểu làm cơm nước cho anh nhé. Vâng, nếu mà anh đi Nếu làm mà có Nhung rồi đến đây á, em biết nhà rồi. Vâng. Rồi thì anh có cao hai đây rồi. Thế hóa ra nhà anh có cam, em không để ý, nếu thế thì em yên tâm nhờ anh ạ. Thì anh đi làm thì chưa, thì em làm cơm chờ anh nhé. Rồi em ở nhà thì đi cơm nước cho anh nhé. Vâng ạ. Con trai đi làm thôi à. Xem cô bắp thế nào em đón con với cái về xong nấu nướng được anh đi. Vâng, để cô bác ngủ dậy em khắc làm cơm cho nó ăn sau anh ạ. Thì anh cứ đi làm đi. Rồi nhé. Ở nhà em khắc cơm nước cho anh. Mẹ, Dạ. ở nhà là cơm nước cho anh nhé. Để anh đi làm đi. Đấy, dạ. Dạ. Thật ra nhà anh cứ lắp cam rồi. Bây giờ cái Nhung có đến đây thì mình cũng yên tâm. Có cam thì nó cũng hết đường chuối cái. Nên mình cũng không thể ở không đây được. Chắc phải vào vườn làm vườn cho anh tí một lúc quay ra làm cơm cho anh ấy.
này. Nó một là từ cái nhà mình trồng mấy cây nữa. Mình không ngờ là để đúng cái chỗ mà mình đã gắn bó được bao nhiêu. Chỉ vì nợ nần phải bỏ đi. Có tiền lấy thứ thì đưa về đúng cái chỗ nhà mình ở ngày xưa. Ở với anh thứ mình cảm giác như có an toàn hơn, cảm giác mình được bảo vệ nhiều hơn. Thấy cứ bắt cứ qua ngủ ngon, nhìn vào con mà thấy thương con. Ở dưới nhà mình chưa tối nào nó ngủ ngon như tối hôm qua. Mình chuyển về đây ở với anh Thứ mấy hôm này, biết hôm nào mất mẹ biết mẹ có nói gì mình không. Vì sự an toàn của cô bác thì mình phải lựa chọn như thế này, mong là mẹ sẽ hiểu cho. Con dậy rồi á? Con dậy lâu chưa? Thế á? Để mẹ làm việc một lúc nên mẹ nấu cháo cho con ăn nhá. Dạ. Vâng. Thầy dám là không cho con trai mình. Con cái con gái làm vườn đấy. Thứ hai mẹ con chứ. Cháu làm gì ở đây đấy? Bác, cháu là ai? Cháu lại làm việc ở đấy, làm vườn ở đấy. Cháu bạn của anh Thứ, bác ạ. Dạ. Bác là ai ạ? Bác là mẹ ạ, bác là mẹ của anh Thứ ạ. Thì cháu cũng xin lỗi bác vì sự dừng đột của cháu ở đây ạ. Cháu là bạn của anh Thứ, do hoàn cảnh cháu mới đến đây bác ạ. Thế thì cháu ở đây nhà kiểm chút. Vâng ạ. Bác ơi, con chơi ở đây mẹ vào trong nhà một tí nhá. Không nhìn cái gì đâu nhá. Đây ngồi đây cho nó mát, không vào trong nhà đâu. Vâng ạ. Thứ đi đâu rồi cháu? Anh ấy sáng ra anh bảo đi làm. Anh ấy bảo công việc thì cũng đang rất bận rộn, anh bảo đi làm thì cũng bác ạ. Thế thì cô hỏi đời cái con kia là như thế nào? Ai là con đấy? Vâng, cò kia là con của cháu bác ạ. Vâng. Thế cháu có con đã? Nói ra thì hoàn cảnh của cháu là như thế này bác ạ. Cháu cũng đã từng có một đời chồng rồi bác ạ. Cháu với anh Thứ quen nhau cũng vô tình thôi. Thì cháu cũng rất bị sao cháu lại có con như thế này rồi, lại sao lại con trai của quen con trai của bác được? Thực ra cháu cũng có một đời chồng rồi, anh ấy
làm ăn phá sản, xong là bán bị chủ nợ nó siết nợ các thứ ấy, xong anh ấy lại đi bồ bịch lại ly hôn với cháu bác ạ. Thế là đời cháu cũng thấy vất vả như đời chồng ấy. Cũng như bác ngày xưa đây, bác cũng vất vả như thế đó. Thế cháu về đây lâu chưa? Dạ cháu cũng kể với bác là như thế này. Qua cháu đến đây là tại cháu cũng có nhà riêng rồi bác ạ. Tại cháu quen anh Thứ nên chú với Nhung ấy, bác có biết cái Nhung không ạ? Bác có biết Nhung ấy. Thế ạ? Thì Nhung biết là cháu quen anh Thứ nên xuống phá nhà cháu, lại dọa bảo nếu mà cháu còn quen anh Thứ nữa thì Nhung sẽ không tha cho con trai cháu với lại mẹ cháu, nên là anh Thứ thấy mọi chuyện nó nguy hiểm quá, anh ấy đón cháu về đây bác ạ. Vâng ạ. Thế về đây ở cũng được. Vâng, bác hiểu cho cháu như thế là cháu cảm ơn bác rồi ạ. Thế thì hai mẹ con cháu cứ ở đây. Vâng ạ. Hôm nào thì Cháu cũng mong là cứ giải quyết bên chú với Nhung nhanh nhanh để cháu còn về lại nhà. Chứ cháu bỏ nhà đi như thế cháu cũng không yên tâm bác ạ. Thì cháu ở đây cháu cũng không biết là cháu có giúp đỡ gì được anh Thứ không, là có gì phiền đến bác thì mong bác bỏ qua cho cháu ạ. không sao đâu. Bác quen cháu. Vâng ạ. Bác ạ, cũng nhân tiện hôm nay cháu gặp bác ở đây thì cháu cũng muốn nói với bác là như thế này. Cháu có với anh Thứ quen nhau thì hoàn cảnh của cháu là như thế, cháu cũng có con rồi. Bác xem nếu mà cháu với anh Thứ quen nhau, bác có thể đồng ý cho làm cô bác cho cháu với anh Thứ quen nhau được không ạ? Để đợi bác tư tư bác suy nghĩ đã xem thế nào đã, rồi bác cứ tưởng cháu là chưa có con, rồi cháu phải có con rồi thì đợi bác nghĩ đã. Bây giờ cháu cũng chỉ biết nói với bác là hoàn cảnh của cháu là như thế này, nhưng mà bây giờ một chốc một lát là bác phải chấp nhận cháu với cô bác thì cũng rất là khó. Thì cháu cũng mong thời gian trôi qua bác sẽ hiểu cho hoàn cảnh của cháu và chấp nhận cháu với cô bác ạ. Ừ. Thế giờ hai mẹ con cháu cứ ở đây đi. Còn bác thì đợi bác tính thì bác trở lại với cháu sau. Dạ, thế bác về đây chơi hay là sang đây ở với anh Thứ luôn hả bác? Bác ở đây chơi thôi. Thế nhà bác cách đây có xa không bác? Không xa, đường cũng xa. Thì bác ở nhà trên thì nó quen rồi. Thế ạ. Thế nhà này là cháu cũng nghe kể qua anh Thứ bảo anh cũng mới mua ở đây, thì cháu cứ tưởng là bác với anh Thứ ở đây. Không, bây giờ bác đi là cho con trai bác thôi. Thế ạ. Giờ tiện nói chuyện với bác thì cháu cũng muốn kể hoàn cảnh của cháu cho bác nghe luôn. Thực ra nhà này là nhà cũ của cháu ngày xưa bác ạ. Tức là cháu với chồng cháu cũng lấy nhau được một thời gian, xong là mẹ chồng cháu cũng mua cái nhà này cho cháu với chồng cháu ở, chứ là cháu bán mì các thứ. Về sau chồng cháu bảo gia đình khó khăn đi làm, anh ấy đi, cháu cứ tưởng là đi làm ăn được, thì anh ấy đi bảo làm không được thì vỡ nợ, chủ nợ nó về siết, xong là cháu mới bắt buộc phải rời khỏi cái nhà này bác ạ. Nhưng thực ra nhà này là nhà cũ của cháu ngày xưa. Thế thì việc số điện thoại của cháu là lòng với con trai của bác là được. Vâng ạ, cháu cũng không tính là cháu sẽ lừa gì anh Thứ đâu bác ạ. Cháu chỉ muốn, cháu chỉ là quen anh Thứ vô tình, không ngờ là cháu với anh Thứ lại cảm nhau với bác. Cháu không nghĩ là cháu sẽ lừa lòng gì anh Thứ đâu. Bác cũng thấy con trai của bác cũng có đi một lần rồi, giờ bác cũng không biết nữa. Vâng ạ, thế ngày xưa anh ấy khổ vì cái Nhung lắm hả bác? Rồi cháu không biết, trong tình cảm mà có phản bội thì rất là đau khổ rồi, nhưng mà cháu
thì cháu lại dùng vì anh ấy được bác ạ. Cũng muộn rồi, cháu ở đây làm cơm ăn thì bác ra chỗ con trai của bác thì đi sửa như thế nào bác đi về. Thế hôm nay bác ăn cơm đây để cháu làm cơm bác ạ. Bác ăn cơm đi về. Thế bác đi ạ. Mình cứ tưởng mẹ anh Thứ không cho mình ở đây, hóa ra bác ấy không tốt. Thì ra thì cái hoàn cảnh của mình bác ấy cũng bảo giống hoàn cảnh của bác ngày xưa. Thôi bây giờ cũng muộn rồi, mình đi làm cơm để chờ anh Thứ đấy. Đi đâu mà còn khóa cửa này nhỉ? Nhà bán cánh thế này. Đâu mà giờ này chưa về nhỉ? Thôi mình gọi điện cho nó đi đâu mà giờ này chưa về. Vẫn thấy khóa cửa này. Tôi gọi điện cho con cho nó, đi đâu mà giờ này còn nhà vắng tanh thế này. Alo mẹ. Mấy à? Dạ. Con đi đâu mà bây giờ vẫn còn thấy khóa cửa chưa thấy về nhà con? Mẹ đang ở nhà con ạ. Mẹ đang ở nhà con này. Thấy khóa cổng đây, đứng ở cổng đây. Vâng, thế mẹ đến đợi con một lúc, con xuống con có chuyện muốn nói với mẹ mẹ. Thế đang ở đâu? Xuống đi. Vâng ạ, mẹ đợi con một tí. Nhé. Dạ. Đi đâu mà bảo mẹ ở nhà chờ giờ này chưa thấy xuống. Con nhỏ này đi đâu đến giờ này? Nhiều muối đấy nhỉ? Nhà gần rừng nữa nhiều muối. Chắc cái này phải lấy hương muối về đốt thôi. Cắn củ bắp chết đấy. Dương về qua đây nó hỏi xe cái thư mượn luôn. Thư ơi, cho bác mượn xe một lúc nhá. Đi. Đi bà chờ cậu nhé. Ở đây tí trốn. Đâu về này? Nhiều muối lắm con ạ. Đấy, mượn xe của cháu thì ở bên này rồi mẹ. Mẹ đi vào đi để con nói chuyện với mẹ. Rồi con, nói chuyện ở khóa, đi vào này. Lái đi kia nào con. Cho nó vào đây để con lên nhà lấy nước đấy. Nó này. Đi vào đây nhỉ. Hôm qua con cũng bỏ nhà một tối rồi mẹ. Mẹ uống nước gì Vào săn tay sao? Uống rồi. Nào có chuyện gì nào kể cho mẹ nghe nào. Chuyện là thế này mẹ. Tại hôm qua cái Nhung nó xuống đây nó dọa con bảo con mà cứ quen anh Thứ thì nó sẽ không tha cho cô bác với mẹ, nên con lúc đấy cũng có mặt anh Thứ ở đây. Anh Thứ bảo mình cũng chưa có bằng chứng là xác thực để báo công an đấy. Nên anh Thứ bảo con dọn lên chỗ anh Thứ ở 1-2 hôm để anh ấy, bởi vì nhà anh ấy có cam. Anh ấy bảo ở đấy thì chắc chắn sẽ có một lúc nào đấy thì nó sẽ thổ lộ ra cái bản chất thật của nó, thì lúc đấy mình đi trình báo công an sau này. Thế nó xuống đây à, dọa con à? Vâng, hôm qua lúc con đi bán hàng về thấy anh Thứ ở trên đường, anh ấy cũng đưa con về. Thế về đây vô tình gặp Nhung đang đứng ở cổng ngoài cổng nhà con đấy. Thì lúc đấy con bảo anh Thứ là thôi anh xuống sau em xuống trước để xem cái Nhung nó làm gì em. Nên là con xuống nó dọa con như thế.
Thì cái Nhung nó cũng có nói với con là nếu mà con quen anh Thứ nữa thì nó sẽ không tha cho mẹ với cô Bắp ấy. Anh Thứ cũng nghe thấy, anh Thứ bảo là thôi thì bây giờ nếu mà báo công an thì nó sẽ đủ đường để chối cái. Nên nhà anh ấy có cam ấy, thì cam lúc anh check ra thì nó sẽ có video ở đấy, nó dễ hơn. Còn bây giờ ở đây anh ấy là sợ an toàn cho con với cô Bắp ấy, sợ nó làm hại gì con với cô Bắp với lại mẹ nữa, thì anh ấy bảo con lên nhà anh ấy ở 2-3 hôm thì gì đấy mẹ. Mà cháu Thứ đưa con lên nhà cháu Thứ ở cũng đúng thôi, nhưng mà mẹ cũng thấy ngại con ạ. Thấy ngại cháu Thứ lắm, làm thế này thấy phiền cháu Thứ quá. Nhưng mà mẹ chị lo cho an toàn cho cô Bắp thôi, còn với mẹ thì không sao đâu, mẹ lo cái gì, sợ cái gì nó. Vâng, con thì cũng không ngại gì, nếu mà con với nó va chạm nhau thì giờ con sẽ mạnh mẽ hơn, nhưng mà cô Bắp con sợ nó hại cô Bắp cũng nào thì con không biết. Nhưng giống như hôm qua anh Thứ con nói đấy. Thế nó xuống con không gọi được công an à? Lúc mới đầu anh Thứ bảo con lên chỗ anh ấy thì con cũng ngại lắm, con cũng nghĩ là anh ấy còn có mẹ nữa, thì bây giờ con còn cô Bắp, thì nhớ gặp mặt bác ấy thì con không biết đối xử với bác ấy như thế nào. Nhưng mà lúc đấy con cũng có gặp mẹ anh Thứ rồi mẹ. Mẹ anh ấy cũng hiểu cho hoàn cảnh của con, với lại mẹ anh ấy cũng có kể với con mà là hoàn cảnh của con cũng giống mẹ anh ấy ngày xưa, nên là bác ấy cũng thông cảm cho con rồi mẹ. Bác ấy bảo là cứ ở đây đi, để khi nào con trai bác ấy giải quyết cho cái Nhung xong thì hãy về. Bác gái cũng nói thế thì con cũng yên tâm được phần nào rồi mẹ. Thế con nói này mẹ cũng an tâm một tí. Sợ đi là tí mẹ cháu Thứ lại nghĩ hiểu lầm cho con không thì mẹ cũng thấy lo. Cứ mang tiếng cho mình là người con gái, tại vì nhà con trai ở thế này, sợ mẹ cháu Thứ lại nói gì mình không thì mẹ cũng thấy lo. Nhưng mà thế gặp mẹ cháu Thứ nói thế này thì mẹ thấy an tâm rồi con ạ. Thế thì mẹ cháu Thứ nói thế này thì con cứ ở đấy đi, ở đấy mấy ngày để cháu Thứ gặp cái Nhung, giải quyết cái chuyện cháu Thứ với cái Nhung xem như thế nào đó, xong con hãy xuống nhà. Vâng. Con cứ ở đấy đi. Con này con vắt lên chỗ thấp bên này con. Lấy cho bà này. Nhiều thế. Nó đòi vắt lên cái tầng cao kia sao mà đến. Bác ơi, bác đi ở nhờ bác Thứ tạm nhá. Ở đây bà cũng không ở bạn được, bà thấy lo lắm con ạ. Nhá. Tối qua ở đây nó ngủ ngon lắm mẹ. Vâng, ở đây kiểu con chưa có quạt cái gì ấy, xong tối qua lên đấy chỗ anh Thứ có quạt nên nó ngủ ngon lắm. Đấy, cháu Thứ đưa con lên đấy ở tạm thì con cứ lên đấy. Mà nếu bác gái hay bác làm gì mình đi hộ được con ạ. Với lại cháu Thứ ấy làm cái gì mình cứ đi hộ họ. Họ thương mình thì mình cũng phải đi hộ họ con ạ. Ở nhờ họ ở tạm ở đấy rồi, đưa mình lên tạm ở đấy rồi, mình làm cái gì mình cứ đi hộ họ nhé. Vâng ạ, con cũng nghĩ như mẹ nói rồi. Trên con lên ở chỗ anh Thứ chứ không phải là con lên ở đấy chơi. Nên ở đấy nhờ anh ấy thì con cũng vẫn phải làm việc. Đúng rồi. Làm cơm làm giết chờ cháu Thứ đi làm về. Vâng ạ. Làm chờ cháu Thứ. Mắt làm sao? Quét dọn nhà. Nghe thử. Mình cũng phải làm đấy con ạ. Vâng ạ. Không quen mình cũng phải làm. Giúp cháu Thứ nhá. Vâng ạ. Giờ con nói ra như thế, mẹ hiểu cho con như thế thì con cũng đỡ áy náy một phần. Chứ tối qua đến giờ con cũng thấy lo vì con không được điện cho mẹ. Đấy, may mà mẹ còn điện cho con, chứ con thời gian này con suy nghĩ nhiều chuyện quá nên con không nghĩ được để gọi cho mẹ, báo cho mẹ một câu, lại mất công mẹ lại phải xuống đây. Đấy nhé, con cũng phải báo gọi điện cho mẹ để mẹ biết, để khỏi lo. Nếu mà mẹ không xuống, mẹ cũng chưa biết con lên đấy ở đâu, lên với cháu Thứ đâu, cháu Thứ đưa lên đấy đâu. Vâng. Thế thì mẹ không an tâm rồi, cháu Thứ đưa con lên đấy thì mẹ an tâm rồi bây giờ đấy. Nếu mà hôm nay mẹ xuống mẹ còn thấy cái Nhung ở đấy mẹ cũng không tha đâu, nó còn ngồi ở đấy lằng nhằng với con đấy. Chắc mẹ phải tát cho nó mới tỉnh đời được. Thì con cũng nghĩ như thế. Con hôm qua nó vào đây nó cứ cái thì có mặt anh Thứ ở đây nó hiền lắm mẹ, nó nói nhỏ nhẹ, nó nói như kiểu nó không có lối gì ấy mẹ. Đấy. Thì anh Thứ mới nói là con này nó xảo quyệt lắm, anh ấy từng trải anh biết rồi. Trước kia anh ấy không biết thì anh mới tin cô ấy, còn bây giờ anh ấy biết là anh mới không tin rồi mẹ. Mẹ nhìn vào mặt mẹ đã biết rồi, cái đứa này không phải vừa đâu, cái dạng người đánh đá lắm đấy, không phải vừa. Vâng, anh Thứ cũng bảo là lên trên đấy thì anh ấy thu thập đủ chứng cứ để có cách để báo cho chính quyền ấy.
Không thì cứ để nó vênh váo như thế suốt cũng không được đâu. Mẹ nghĩ cháu Thứ với cái Nhung có phải là vợ chồng đâu mà nó làm quá đáng với con thế nhỉ, mà làm cho cháu Thứ khó ở. Trước thì thanh niên không nói, bây giờ nó đi lập gia đình về không lên hồn gì, về nó quay lại nó lại phá cháu Thứ, mẹ nghĩ thế thôi. Đáng nhẽ cái Nhung nó phải nghĩ cho hạnh phúc của anh Thứ. Nếu mà anh Thứ chọn nó thì cái đấy là con cũng chấp nhận thôi. Đằng này anh Thứ lại không chấp nhận nó thì quen con thì nó đáng nhẽ nó phải mong cho anh Thứ được hạnh phúc. Cái đằng này nó lại đi phá này thì con tin chắc gì cô ấy đã yêu anh ấy thật lòng không mẹ. Nhưng mà cái Nhung là chắc thì biết chồng nó ở đâu, nó lấy ở đâu mình không biết. Biết bỏ nhau thật không, hay thì nó về làm hại cháu Thứ hay như thế nào, hay nó thù oán gì với cháu Thứ trước yêu đương nhau rồi, hay thì với cháu Thứ nói gì nhau mình cũng không hiểu. Với cái Nhung với cháu Thứ bây giờ mẹ đang nghĩ đấy. Thì cũng nghe anh Thứ kể đấy, trước anh ấy nghèo khó thì mới bỏ đi lấy chồng. Bây giờ thế hay là thế anh ấy làm ăn được thì mới quay lại định lừa ít tiền hay cái gì đấy. Con nghĩ nó xả quyền như thế thì chắc chắn nó cũng chỉ lừa tiền anh Thứ, còn tình cảm bảo có tình cảm thật với anh Thứ con cũng không tin đâu mẹ. Đúng rồi. À mẹ à, con cũng đang, bây giờ cũng muộn rồi, con cũng đang làm cơm dở cho anh Thứ thôi mẹ. Chắc con cũng phải về làm cơm cho anh Thứ đã. Về thì mẹ cũng về thôi con ạ, mẹ không đấy, chẳng qua lâu không thấy cô bác, mẹ nhớ này là chạy xuống xe mẹ còn để trên đường thì có dám xuống dốc này đâu. Vâng, Nếu mà đi đường này mẹ còn dám đi. Thế mẹ đi về đi, để Đi con về. đi làm cơm cho anh Thứ đã. Về làm cơm cho cháu Thứ đi con ạ. Cháu Thứ đi làm về chắc mệt lắm đấy. Vâng, anh ấy cũng nhiều việc nữa, với lại mấy bác gái cũng bảo ở đấy thì làm cơm cho anh ấy ăn với, thì con cũng đang làm cơm dở mẹ.